Hello, 500 Asia, rất vui được gặp lại các bạn. Ngày hôm nay mình làm cái video này để giúp anh em hiểu rõ hơn về làn sóng Metaverse và GameFi. Để dễ hình dung, mình lấy ví dụ từ game Axie Infinity. Dự án này đã giúp Việt Nam dẫn đầu xu hướng GameFi hiện tại với đội ngũ founding team có vision, có tầm nhìn rất là dài hạn. Và thời gian phát triển thầm lặng hơn 2 năm thì nó đã tạo nên một tiếng vang rất là mạnh với các anh em thị trường quốc tế. Vậy thì bây giờ các dự án GameFi đang phát hành trên thị trường, liệu trong thời gian sắp tới nó có tạo nên tiếng vang như Axie Infinity hay không? Video này giúp anh em hiểu rõ hơn là mình đang đầu tư vào GameFi hay đang là một nhà đầu cơ. Mọi người đều biết khi vào thị trường này, ai cũng đều mong muốn đầu tư vào để kiếm được lợi nhuận. Nhưng bản chất bây giờ mình thấy mọi người không phải là một nhà đầu tư, mà bản chất của các bạn đó là đầu cơ, tức là bạn mua token đó với một giá thấp và hy vọng bán được giá ở cao, chứ không quan trọng là dự án nó phát triển như thế nào, làm về game gì hay cách chơi của nó là sao. Nếu anh em quan tâm dự án đó thì phải tìm hiểu thật kỹ, sâu hơn về cách chơi, cách phân bổ token, kiếm tiền trong dự án ra làm sao. Thì cái điều này mình thấy hầu hết tất cả mọi người ở đây đều chưa biết phân tích cách kiếm tiền của dự án nó như thế nào. Ok, chúng ta cùng bắt đầu từ khái niệm của GameFi trước. Game tức là trò chơi, và Fi viết tắt của Finance là kinh tế. Thì một dự án GameFi khi huy động vốn thì thứ nhất nó sẽ bán token cho anh em, và thứ hai nó sẽ bán NFT, tức là những cái trứng, những cái công tướng, vật phẩm, thẻ bài, vân vân và may. Thì đa số mình thấy mọi người chỉ hỏi là mua ở đâu, mua ở sàn nào, hold giá mấy, khi nào X100, khi nào quen Lambo này nọ. Thực sự bây giờ thì mọi người đang chạy theo cái trend game, nhưng chưa hiểu được cái cách mà game nó vận hành và cái phần thưởng nó trả như thế nào. Ok, các bạn sẽ nói với mình là sẽ mua NFT và bao giờ ra game thì mình kiếm tiền được từ đó ngay và luôn, đúng không? Điều này đúng khi mình đã hiểu rõ nó đã có game rồi, và khi mình hold những cái NFT đó thì nó sẽ trả thưởng của mình như thế nào. Vì các game hiện tại không thể so sánh với Axie Infinity được, vì Axie nó đã phát triển 2 năm và nó đã có chức năng play to earn, tức là kiếm tiền, chơi để kiếm tiền. Tức là khi mọi người vào đó, mọi người trải nghiệm được và cảm thấy là kiếm được tiền. Nhưng các dự án bây giờ thì mọi người chưa trải nghiệm được cái đó. Nó chỉ bán cho bạn những cái roadmap, bán cho bạn cái tương lai. Nếu mà không tìm hiểu kỹ thì bạn đầu tư rất là rủi ro. Về các thẻ bài NFT, nếu mà game nó phát triển ok thì bạn kiếm được lợi nhuận. Còn cái người mua NFT của các bạn là những người trải nghiệm cái game đó. Mà nếu mà xui một cái nữa, nếu các bạn đen game không phát triển nữa, các bạn đó sẽ mất tiền. Lần đầu tiên, đây là nhận định cá nhân của mình, thì không phải lời khuyên đầu tư, và mình không có nhắm đến dự án nào cả. Nếu mà đụng chạm đến dự án của anh em hoặc các bạn thì mình xin lỗi và thông cảm, bỏ qua cho mình. Ok, bây giờ mình sẽ vào 4 cái tiêu chí đáng chú ý trước khi bắt đầu đầu tư vào Metaverse GameFi. Trước hết chúng ta sẽ tìm hiểu đội ngũ dev và founding hoặc là core team, tức là đầu lõi của chiến lược. Thì cái đội dev là ít nhất là một trong những người của đội dev, họ có kinh nghiệm phát triển ở lĩnh vực game và đã làm trong cái lĩnh vực công nghệ này đủ lâu để họ biết được game nó vận hành nó làm sao. Và mình cũng cần check những cái background của các nhà phát triển của nó như thế nào thì mình mới dám bỏ tiền vào. Ví dụ những dự án ẩn danh mà bán token cho các bạn, đã bán xong thì có thể mình không có biết được là nó sẽ phát triển như thế nào. Nếu các bạn có tay nghề, có kinh nghiệm lướt hoặc là trader thì có thể kiếm được tiền. Nhưng mà nếu đầu tư
thì 100% là mất tiền. Vì mình đâu có bán được NFT, tức là mình không có bán được những cái NFT trứng hay là vật phẩm hay là tướng cho ai, và cũng không sử dụng được gì cả, đúng không? Một dự án mà các bạn cần check những thông tin như vậy thì các bạn mới tin tưởng được dự án. Bởi vậy, check thông tin đội ngũ dự án là điều quan trọng nhất. Thứ hai, các bạn phải đọc cốt truyện và trải nghiệm cái bản demo của game, xem nó có ok hay không thì mình hẳn đầu tư. Có những dự án IDO xong x 100 lần, nếu mà không hiểu dự án nó phát triển như thế nào và đội ngũ phát triển của nó là ai luôn thì làm sao mà mình dám đầu tư. Cốt truyện thì phải hay, bản demo đọc mới lạ. Việc mà cái đội dev á, họ viết những thứ này mà càng kỹ càng tốt thì mình sẽ biết liệu họ có đặt cái tâm huyết của họ vào trong dự án hay không. Thứ ba, quỹ đầu tư đứng sau dự án. Đây là một điều khá quan trọng mà các bạn cần quan tâm. Những quỹ đầu tư đứng sau của dự án là ai thì mình phải check những cái backer như vậy để mình biết dự án nó đã được đánh giá như thế nào rồi. Tại vì ấy, những quỹ đầu tư này họ bỏ tiền vào dự án thì họ đã có đội ngũ thẩm định rất là kỹ nên họ mới quyết định đầu tư, chứ không phải tự nhiên họ bỏ tiền ra cho một dự án nào chưa có cái gì đó trên thị trường. Tại vì anh em mình chỉ là những cái con cá con, những nhà đầu tư nhỏ lẻ, không có quan hệ và vốn thì bé, nên tầm nhìn của mình sẽ là hạn hẹp hơn và chưa biết cơ chế của nó đi kiếm tiền như thế nào. Nhưng nó đã thuyết phục được các quỹ đầu tư lớn vào. Có thể vì những người này đã có danh tiếng và kinh nghiệm trong thị trường. Thuyết phục được các quỹ đầu tư lớn vào thì mình sẽ hiểu rõ và an tâm hơn một phần, dù biết là mình đã mua với giá cao hơn các quỹ đầu tư 2 lần, có khi là 3 đến 10 lần. Thứ tư là kiểm toán. Không phải mình nói riêng dự án game mà kể cả tất cả dự án về GameFi, Metaverse, DeFi, Web3. Đội ngũ phát triển tốt, cốt truyện game hay và có những quỹ đầu tư lớn đứng sau thì việc được thẩm định, kiểm toán, đánh giá kỹ bởi một bên thứ ba, từng cái dòng code, từng cái con người trong đó, thì chúng ta sẽ dễ dàng biết nó có thể thành công trong tương lai hay không. Công ty kiểm toán hiện tại mà mình thấy pro nhất, nhiều người biết đến nhất đó là CTK, hay mà cách anh em hay gọi đó là chia tài khoản. Vì ông này ấy, mặc dù đã audit một vài dự án, chỉ là một vài thôi nhé, nhưng nó vẫn bị hack SML như bình thường. Vì đây là thị trường đầu tư siêu mạo hiểm và rủi ro, nên có công ty kiểm toán đỡ đầu này ấy, thì mình nghĩ vẫn tốt và cái niềm tin của mình tăng nhiều hơn, nghĩ có còn hơn không. Theo nhận định của mình thì GameFi nếu mà nói hay thì các bạn có thể nhìn vào cái cộng đồng hoặc nhóm nhỏ, họ có thể tầm 3 tầm 7 lại mỗi ngày để chia sẻ về chiến lược đầu tư, cách phân bổ tướng, vật phẩm và chiến lược, hay là sắp xếp tướng ra làm sao để cho cái tỷ lệ thắng của mình cao hơn chẳng hạn. Mình chưa nói đến cái đồ họa game của blockchain so với những cái game truyền thống như thế nào, nhưng mà mọi người ở đây anh em đang có một chút nhầm lẫn là GameFi hay ở đây là game x100, game giúp mình có tài sản nhiều, hoặc là game giúp mình ra được nhà to vợ đẹp các thứ, là không phải. Game hay là game về trải nghiệm hay, game mà có nhiều nhà đầu cơ họ chơi á, thì tức là những cái nhà đầu tư đó họ sẽ không bao giờ có thời gian nhiều để họ chơi, họ trải nghiệm game đâu, họ chỉ canh để thoát hàng, để nếu mà ít tài sản thì họ sẽ thoát hàng ra, chứ họ không có quan tâm đến cái game nó phát triển như thế nào. Còn nếu mà game hay á, thì sẽ là trải nghiệm, người ta vào đó họ kiếm tiền, nó vừa ổn định, nhưng mà cái trải nghiệm và cái chiến lược của cái cuộc vui khi chơi game nó rất là quan trọng. Tóm lại thì anh em cần tìm hiểu kỹ hơn, check cái độ dev kỹ hơn khi đánh giá một dự án nào đó, vì bây giờ chúng ta chỉ đầu tư vào niềm tin và đầu tư vào con người, họ có tố chất làm nên sự thành công của dự án hay không. Mình khuyên các bạn cần bỏ thời gian ra để đọc cái có roadmap và cái white paper của họ, nghiên cứu chơi thử những cái bản demo trước để tránh phải đu đỉnh. Ở đấy những cái người mà chiến thắng thì đa số là những người mua được giá thấp. Đó là ai?
đó là những quỹ đầu tư mạo hiểm, những người mua được private và IDO. Mình vẫn tin là Play to Earn Metaverse sẽ là tương lai, nhưng để bắt đầu với sóng này mà các bạn đã bị mất tiền thì là không tốt, là không có ổn. Bởi vậy anh em mình cần phải hiểu và chọn lọc cách đầu tư vào dự án nó như thế nào để có một cái vị thế đẹp nhất và tăng được cái lợi nhuận nhiều nhất, tránh cái việc làm thanh khoản cho người vào trước. Mình nói ở đây không chỉ là GameFi hay là những làn sóng mới của Metaverse, mà sắp tới sẽ là MetaFi hoặc là DeFi 2.0 này nọ. Thì những cái làn sóng mới này á, ở thị trường á, đều sẽ giúp được anh em kiếm được tiền, vì cơ hội trong thị trường này vẫn còn rất là nhiều. Bởi vì ấy, bây giờ Việt Nam mình là những người cực kỳ thông minh và đi đầu về các dự án GameFi này. Tóm lại, dòng tiền sẽ chuyển từ những người thiếu kiên nhẫn, những người thiếu hiểu biết, thiếu kiến thức sang những người khôn hơn, nhạy bén và lì đầu hơn. Trên là những yếu tố để mình check cái làn sóng GameFi Metaverse nói riêng và những làn sóng mới trong thị trường crypto nói chung. Mình tổng hợp lại đây để các bạn hiểu rõ hơn về cách vận hành của thị trường này, để anh em đưa ra một quyết định đầu tư đúng đắn và hợp lý. Mình hy vọng cái video này sẽ giúp ích được nhiều cho các bạn. Nếu nhận được giá trị thì các bạn like và theo dõi để mình có động lực làm video tiếp theo. Cảm ơn các bạn.